Hello các bạn, hôm nay mình lại trở lại với review chiếc wallet on-chain theo như ý kiến của mình là đẹp nhất năm 2020 của Chanel. Wallet on-chain thì nó ra được cũng phải mười mấy 20 năm đó rồi, mình nghĩ vậy. Vì túi mini đối với Chanel nó không có hiếm. Mình thấy là trên thị trường á, các bạn mua cái hàng vintage á, vintage thì là có nghĩa là khoảng 20-30 năm trước trở về trước á, thì mình thấy là cái thời đó là Chanel nó đã đi sản xuất ra rất là nhiều túi nhỏ rồi. Nhưng mà cái wallet on chain thì mình nghĩ là nó chỉ mới hot trong khoảng là 5 năm trở lại đây thôi, khi mà nhu cầu đựng đồ của con người nó càng ngày càng cái tinh gọn đi, tất cả những cái thanh toán cái này kia nó đều qua thẻ hết, cho nên mình cũng chả cần mang gì nhiều bên người nữa. Thì khi đó là wallet on chain nó lại lên ngôi. Ngày xưa là mình kỳ thị wallet on chain luôn, vì khi mà mình nhìn ở trong hình đó mình nghĩ là ôi trời ơi, cái bé xíu thế này thì đựng được cái gì, nên mình lần lữa mãi mình không mua. Với lại cái kiểu mà wallet on chain mà truyền thống của Chanel trong khoảng 10 năm trở lại đây á, cái kiểu đó là cái logo nó bé xíu, nó bé như cái logo này nè mấy bạn. Cái wallet on chain á thì các bạn cảm tưởng là các bạn lắp cái logo đó, cái kiểu basic á, các bạn lắp cái logo nó vào đây thì đối với mình nó bé quá và nhìn nó hơi trớt quớt á, nó không có phô được cái vẻ đẹp của Chanel. Mình thích sâu hàng lắm, cho nên là mình cứ lần nữa mãi mình không có mua wallet on chain, cho đến khi là năm 2020 này mình đi dạo dạo thì trên các cái group của các chị em thích Chanel đó, thì mình thấy là có thông báo là Chanel sắp ra cái kiểu này. Rồi mình nhìn thấy một cái là mình mua luôn. Mình chơi Chanel thật ra là chưa lâu đâu, nhưng mà khi mà mình nhìn thấy cái này mình bảo là nó quá xuất sắc đi. Mình nhìn chụp trên hình review á, cái chiếc Caviar này á, thì nó không có hiện lên website các bạn, mình phải đi hỏi cơ. Và khi mà những cái chị em mua trước á, người ta chụp hình review á, thì mình thấy là cái nước da của cái này nè, nó cực kỳ nó bóng luôn. Các bạn thấy không, cái nước da của cái chiếc này nó rất bóng, và cái phần trần trám á, cái quả trám này nè, nó cũng rất là phồng, rất là căng mẩy. Có nghĩa là nó xét về nước da, xét về cái vân caviar, xét về cái độ căng mẩy của cái trần trám á, thì là chiếc này là mình theo như ý kiến của mình là nó xuất sắc trong gần 10 năm trở lại đây của Chanel. Thì khi mà mình thấy cái chiếc này ra và mọi người chụp hình review khoe là mình ngay lập tức là nhắn tin cho cô nhân viên quen của Chanel là book giùm mình một cái. Sau khi mà mình book một cái đó rồi á, thì là có cái cô người quen của mẹ mình, đồng nghiệp cũ của mẹ mình, hỏi là cổ cũng muốn mua một cái túi Chanel, thì mình mới recommend cho cổ là cô ơi cô, ngoài cái classic ra thì cô nên mua cái này đi. Con đảm bảo là sau khi mà cô mua vừa rồi thì cô sẽ thấy đây là cái túi mà cô xài nhiều nhất hàng ngày luôn. Hàng ngày trước con cũng kỳ thị wallet on chain lắm, tại vì con nghĩ là nó là cái thứ vớ vẩn bé xíu, mang cái ví lên người thôi, nhưng mà khi mà con mua rồi thì con mới thấy là con sai lầm, tự vả mặt tự cắn lưỡi luôn. Đấy, thì sau khi mà một tháng sau á, cô đồng nghiệp cũ của mẹ mình nhận được á, thì cô ấy cũng rất là happy với lại cái món này, vì nó quá đẹp đi, và mình thấy là cả mình cả cô cũng đều may mắn. Tại vì bình thường á, nếu mà khách hàng mua một lần hai cái mà giống nhau á, thì rất là dễ bị Chanel limit cái tài khoản. Nhưng mà cái cô nhân viên quen của mình cũng vẫn sắp xếp được cho mình mua những hai cái này một lúc luôn. Và sau khi mình mua xong á, thì cái chiếc này và một cái bảng màu xám nữa là hoàn toàn là sold out ở Đức luôn. Và bây giờ bạn có muốn tìm lại kiểu gì cũng không thấy. Có nghĩa là chỉ trong vòng là 3 tuần thôi là chiếc này là hoàn toàn biến mất khỏi các cái boutique luôn. Thì cái chiếc này là nó đựng được cái gì? Đầu tiên đó là về wallet on chain, thì cái trên của nó, cái tên của nó có nghĩa là cái ví có dây đeo. Nhưng mà ví thì các bạn tất nhiên là ngày xưa chính vì cái tên đó mà mình kỳ thị nó, mình nghĩ là nó giống như một cái ví dài cơ bản là lắp thêm cái dây thôi. Nhưng mà thật ra không phải, nó to, nhìn vậy chứ nó to lắm mấy bạn. Bề ngang của nó phải 20, bề dài như thế này mà căng ra hết thì mình nghĩ cũng phải được 5 cm. Và cái dây của nó rất là dài. Dây của nó mình nghĩ là nó thậm chí là nó dài hơn cả cái dây của cái túi classic luôn, cho nên là về dây là không có gì phải ngại hết, các bạn đeo lên người cỡ kiểu gì cũng vừa đó. Về
thiết kế thì cái wallet on chain này nó có một cái ngăn ở phía trước này đây. Các bạn có thể nhét đồ trong đó. Phía trong này nó có là 1, 2, 3, 4, 5, 6 khe đựng thẻ. Nó có một cái ngăn rất là lớn, ngăn chính rất là lớn ở đây. Nó có một cái ngăn có khóa kéo ở đây nữa. Và một cái ngăn ở ngoài này ha. Và đằng sau này nữa, nó có một cái ngăn bé nữa. Nhìn cái mặt sau nó không có khác gì một cái chiếc mini classic hết. Nó rất là xinh. Rồi, vấn đề quan trọng là nó đựng được cái gì ha? Là cái lý do mà ngày xưa mà mình kỳ thị nó thì thực ra nó đựng được nhiều. Ví dụ như nếu như mà bạn xác định là hàng ngày bạn sẽ mang cái chiếc này đi thì bạn có thể là lấy hết thẻ từ những cái túi ví nhỏ ra, bạn nhét hết vào đây. Thì nội 3 cái chỗ này là được 6 thẻ nè. Bạn nhét thêm, ví dụ như bạn muốn an tâm bạn nhét thêm thẻ vào cái ngăn có phép Marty này thì mình nghĩ là bạn nhét được chắc cũng phải 20 thẻ, 30 thẻ nữa, cho nên là nó còn vô tư. Ấy thì mình thử nhét những cái thứ mà đồ mà mình mang hàng ngày đi ha. Ví dụ như đây là cái card holder của Chanel. Cái card này là nó cùng collection luôn nè. Đó. Khi mà cái cô nhân viên nhắn mình là mãi đến tháng sau gần đây cô nhân viên nhắn mình là còn một cái này nè, cô có muốn lấy không? Cái mình bảo là ok lấy liền, trời ơi, nó đi đung chung với nhau nó xinh quá. Cái này bỏ vào đây xong ha. Mình có cái giấy đây, đi đâu cũng ví dụ như đi ăn uống hay có cái lau miệng nè, mình bỏ vào đây. Rồi mình có một cái nữa cũng là vật bất ly thân của mình là cái túi coin purse, cái túi đựng xu của Hermes. Đây là cái túi đựng xu thông minh nhất mà mình từng dùng luôn, và mình thích nó vô cùng. Mặc dù là ban đầu mình nhìn thiết kế của nó mình thấy là nó đơn giản quá, nhưng mà sau này mình mới thấy là ok, đúng phong cách Hermes luôn, là rất là đơn giản nhưng mà thiết kế thông minh cực kỳ. Đó. Rồi mình nhét cái ví đựng xu vào đây, mình nhét luôn cả thỏi son vào đây nữa. Ok, thế là mình đóng lại. Đấy là mình còn có nhiều thứ nữa mà mình không có biết nhét thêm cái gì, nhưng mà cơ bản đời mình hàng ngày chỉ có chừng đó thôi. Đó, thì mình đóng vào đây và các bạn thấy đóng lại vô tư thoải mái luôn ha, không có bị căng tràn. Một cái tips mà các bạn ở nước ngoài hay dùng là người ta mua một cái giống như một cái thuốc đó mấy bạn, nó là một cái miếng nhựa, miếng mica, người ta chèn vô dưới này để mà người ta nong cái đáy này ra hết cỡ luôn để người ta đựng được nhiều hơn. Thì mình biết cái đó nhưng mà mình không có mua, tại vì khi mà bạn nong lâu ngày thì cái ví gặp tự nhiên này nè nó cũng sẽ bị giãn ra, bị kéo ra thì cái ví nó không còn đẹp nữa. Đấy, bây giờ mình nếu như mà mình không có bỏ cây son diêm dúa này, mình mở cái miếng này ra một chút thì mình cũng có thể nhét thêm cái này nữa. Cái này là cái đựng, cái ví đựng chìa khóa của mình. Cái loại ví này thì mình thấy cái hãng LV là nổi tiếng nhất, là mọi người đều mua hết. Nhưng mà mình không thích LV ở chỗ là nó có cái vải, và cái vải đó mình thấy là dùng một thời gian thì nhiều người review là nó bị tuột chỉ, cho nên là mình quyết định là mình research một hồi thì mình mua cái này của Gucci, giá cũng rẻ hơn rất là nhiều. Đấy, rồi thế mà mình nhét thêm cái này để xem mình có phấn đấu mình nhét thêm được cây son không ha. Phụ nữ mà đi đâu cũng phải có một cây son. Cây son này tính ra là nó hơi bự, mình muốn là để cây son thiệt bự để các bạn hình dung là nếu mà cây son này mà nó vừa thì những cây son bé hơn, ví dụ như là son mini hoặc là cây son của MAC MAC thì nó chắc chắn là nó phải vừa. Đây, cái này mình đóng lại được không? Ok, mình vẫn là đóng lại được nè. Thì đấy, là các bạn thấy là cái wallet on chain này nó tiện không? Các bạn nhét hết tất cả mọi thứ trên trời dưới đất vào đây. Rồi xong rồi thế này là các bạn cần đi đâu, ví dụ đi chợ, các bạn đi chơi với bạn, các bạn đi tiệc tùng party nhẹ nhàng thì các bạn chỉ cần cắp lên này, thế là chạy đi thôi. Bạn vẫn có đủ những thứ bạn cần mà bạn vẫn rất là xinh đẹp, rất là thời trang xinh đẹp. Bây giờ mình ráng nhét thêm thử là cái giấy Temple này, một cái bao khăn giấy này vào xem thử có nổi không nha. Mình nghĩ là nổi thôi á. Hả? Ok, mặc dù là nó hơi khó khăn nhưng mà rất là nổi không? Ok nè, vừa này các bạn,
Bình thường á là mình không có mang nhiều như thế đâu, mình chỉ muốn demo cho các bạn là nó nhắc được những gì thôi, chứ còn mang nhiều như thế thì mình cũng không có nhu cầu. Đấy, cái bên cái tempo này bạn thấy là nó mập ú ra không? Ok, nhưng mà nói chung là nó vẫn cài được thoải mái. Thì cái này là mình kể thôi. Có một người bạn của mình, bạn ấy em ấy rất là thích các cái túi nhỏ, nhưng mà em ấy rất là ngại cái ví bấm và cái chỗ khóa bấm này của Chanel, ở chỗ là em ấy sợ thứ nhất là nó không có chặt, vừa sợ nó không có đủ chặt mà vừa sợ nó bị lỏng. Đó, rồi lại sợ là ví dụ mà bạn bấm vào lâu ngày á, là cái chỗ này nè nó bị vên lên á. Ví dụ như mà bạn bấm lại lâu ngày, bạn bấm lại như thế này, xong rồi bạn mở ra như thế này, thì là hai cái bên này nó sẽ bị vên lên. Thì em mới sợ như thế, thì mình bảo theo như kinh nghiệm của mình đó, thì mình thấy là không có cần lo đâu. Tại vì mình dùng mấy cái này lâu nay, mấy cái túi này mình xài cũng thường xuyên lắm, thì mình thấy là nó rất là dày dặn, chắc chắn luôn. Cái chỗ bản này nè, nó làm cực kỳ dày dặn. Và nếu mà bạn chỉ muốn tránh là bạn muốn tránh là không cho cái một bên, hai bên đó này nó bị vên lên như thế này á, nó bị cong ra như này, thì bạn chỉ cần cẩn thận á, để ý một tí thôi lúc mà bạn mở cái túi này ra á. Thứ nhất á là để không có để tránh cái trường hợp mà ở phía giữa này nè, ở hai bên này nè, mà nó lõm lại, nó bị lõm vô á, thì khi mà bạn đóng lại bạn không có cần phải cố lấy tay bạn kẹp lại như thế này, mà bạn chỉ cần là để cho nó tự nhiên, cho nó tự hít vô là được. Nó hít chắc lắm luôn các bạn, không có dễ gì nó rời ra đâu. Chất lượng của Chanel mà, thường với các hãng luxury ấy là nó rất là đầu tư chất lượng vào những cái tiểu tiết như thế này. Cái mẹo thứ nhất là cứ để cho nó tự nhiên, nó hít lại với nhau, không có cần phải là chận vào thật là mạnh ha, nó sẽ tự tìm đến nhau, nó hít. Thứ hai nữa là các bạn không nên là mở ra bằng cách là lấy tay gỡ một trong hai cái cánh này, mà các bạn gỡ ra ở chính giữa này nè, lấy tay để ở chính giữa này, mở nó lên, thì là cái lực á, nó sẽ được phân bố đều ngay ở chỗ cái logo này. Nó dở lên thì các bạn sẽ không có sợ là hai cái cánh này ở ngoài này nó sẽ bị cong bên trong quá trình sử dụng lâu dài nữa. Đấy là cái mẹo của mình. Đấy, như thế là các bạn sẽ có được cái túi đẹp, ví đẹp mà các bạn dùng lâu dài. Nhược điểm của cái túi này, nhược điểm lớn nhất chính là cái khóa chỗ này nè mấy bạn. Các bạn thấy cái khóa này không? Khi mà các bạn kẹp lại với nhau thì cái khóa này nó lại rơi xuống như thế này. Đấy, nó rơi xuống như thế này, xong rồi nó chống vào cái chỗ này. Nếu như mà bạn không để ý á, nó sẽ bị cấn vào chỗ này, và bạn cứ cố bấm lại thì nó sẽ để lại cái vết hằn trên cái da này. Cho nên là khi các bạn ấy lại thì các bạn để ý là kẹp nó vô một tí, kẹp nó vô hoặc kẹp nó ra đều được hết, nhưng mà nói chung là phải xếp nó lại ha. Các bạn để ý xếp nó lại và hẳn đóng lại để cho cái chỗ này nó không có, cái khóa này nó không bị cấn vào da, nó tạo thành nếp. Nếu như mà bạn mua và chỉ sử dụng cho bạn thôi thì cái chuyện mà bạn dùng lâu ngày nó có những cái dấu vết này kia là chuyện bình thường, nó chứng tỏ là đây là một cái túi bạn được yêu thích. Nhưng mà nếu mà bạn quan tâm đến vấn đề bán lại á, sau này thì để giữ được giá thì các bạn để ý những cái mẹo mà mình vừa mới nhắc á, thì để mà cái túi nó vẫn được giữ đẹp lâu như mới, và khi mà bạn bán lại thì nó vẫn giữ được giá trị cao như là cái lúc mà bạn mua ha. Thì cái phần review của mình hôm nay là đến đây. Mình không có review trên người, cái này bạn có thể hoàn toàn có thể Google về kích cỡ và về độ dài á, thì chiếc này không có khác gì những cái chiếc wallet on chain cơ bản của Chanel hết, cho nên bạn chỉ cần Google là thấy rất là nhiều cái hình model mang lên người luôn, để không có cần thêm mình nữa làm cái gì. Thì bộ sưu tập Cruise của Chanel 2021 mới ra vào cuối tháng 11 này á, thì nó có cái mẫu wallet on chain, nó cũng có logo to như thế này, nhưng mà nó đính đá đủ màu sắc luôn. Thì mình thấy nó rồi và mình thấy nó hơi bị bánh bèo, mình không có thích lắm. Cái logo này nó tuy to nhưng mà nó làm rất là duyên dáng, rất là sang trọng. Thì mình vẫn giữ nguyên ý kiến đó, đây là cái chiếc wallet on chain mà đẹp nhất của Chanel năm 2020, cũng như là vòng mấy năm trở lại đây. Trong video tới mình sẽ review cho các bạn chiếc wallet on chain mà theo mình là đẹp thứ nhì, có nghĩa là về cái độ yêu thích của mình nó cũng ngang ngửa với chiếc này. Còn video hôm nay thì mình dừng tại đây thôi. Nếu như mà các bạn cũng mua được chiếc này thì mình
Mong là các bạn hãy chia sẻ hình ảnh chụp với lại chiếc túi yêu quý của các bạn ha. Mình cảm ơn các bạn đã ủng hộ. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.